Hello mọi người, mình là Đức và chào mừng mọi người đã quay trở lại với Direct on the Way. Hôm nay lại là một ngày cuối tuần của mình ở Jakarta và mình sẽ đi chơi đến một khu phố cổ ở Jakarta. Và mọi người hãy follow mình để xem hôm nay mình đi đâu nhé. Hello mọi người, mình đang ở where is here? Quatatua và mình đang chuẩn bị đi tham quan tòa nhà đầu tiên và hôm nay là một ngày Hiện tại thì mình đã vào bên trong tham quan Bảo tàng lịch sử Jakarta. Nơi đây lưu giữ những tư liệu và hiện vật về lịch sử lâu đời của Jakarta từ thời kỳ Tân Sử đến thời kỳ thuộc địa Hà Lan vào thế kỷ 16 và cho đến khi Indonesia giành được độc lập vào năm 1945. Bảo tàng thì nằm ở phía nam của quảng trường Fathahillah. Tuy mới chỉ được mở cửa từ năm 1974, nhưng tòa nhà của bảo tàng này thì đã có từ thế kỷ 18 khi người Hà Lan chọn nơi đây là trung tâm hành chính cho thuộc địa mới của mình. Với mình thì tòa nhà này rất đặc biệt không chỉ bởi vì đây là một bảo tàng mà đây còn là một công trình tráng lệ, nơi đã lưu giữ nguyên vẹn được phần lớn những nét kiến trúc của Hà Lan từ thế kỷ thứ 18. Khi mà đi tham quan thì mình cũng khá là choáng ngợp với các hiện vật rất là đồ sộ và nguy nga của tòa nhà này. Sau khi đi tham quan xong bảo tàng đầu tiên thì cũng đã hơn 12 giờ trưa. Lúc này thì mình cũng đã rất là đói rồi và đang cùng mọi người đi xung quanh để tìm một cửa hàng bán đồ ăn. Sau khi đi ăn trưa xong thì mình và mọi người di chuyển đến địa điểm thứ hai là bảo tàng ngân hàng Indonesia. Nhưng mà khá là tiếc khi bọn mình đến bảo tàng thì bảo tàng đã đóng cửa rồi nên là bọn mình chỉ có thể chụp ảnh từ bên ngoài mà thôi. Khá là buồn là sau khi bọn mình đi dạo quanh một vòng thì hầu như các tòa nhà đến chiều thì đều đã đóng cửa nên là bọn mình chỉ có thể đi dạo quanh khu phố cổ này thôi. Thì để giới thiệu lại mọi người thì đây là Quatatua, một thành phố cổ có lịch sử rất là lâu đời, nơi lưu giữ nhiều những kiến trúc nguy nga và tráng lệ, rất là thích hợp để mọi người có thể trải nghiệm văn hóa và sống ảo với những bức ảnh đẹp. Nếu mà mọi người có dịp đến Jakarta thì có lẽ là Quatatua sẽ là một lựa chọn không tồi bởi vì khu phố cổ này nằm ở phía tây bắc của Jakarta và chỉ mất khoảng từ 30 phút đến 1 tiếng nếu mọi người di chuyển bằng xe buýt. Đi dạo vòng xong thì bọn mình quyết định lựa chọn địa điểm đến tiếp theo, đó chính là một bãi biển nằm ở phía đông của khu phố cổ Quatatua này. Sau khi di chuyển hơn 20 phút bằng taxi thì cuối cùng bọn mình cũng đã được tận hưởng hương vị của biển cả rồi đây. Và khu bọn mình xuống thì chưa phải là bãi tắm chính mà là một khu mỏm đá với một số tàu thuyền neo đậu để khách du lịch có thể thuê để đi ra ngoài biển. Đoàn của mình thì cũng quyết định thuê một chiếc thuyền và sau một hồi hai chị Indo mặc cả với bác lái thuyền thì bọn mình chỉ tốn 14.000 rupiah cho mỗi người là khoảng 25.000 tiền Việt cho một lần đi. Lúc này thì bọn mình cũng đã ngồi lên thuyền rồi nhưng mà vẫn chưa được xuất phát bởi vì còn đợi bác chủ thuyền phải gọi thêm khách để cho đủ chỗ để lên thuyền nên là bọn mình cũng phải ngồi đợi trên thuyền khá là lâu. Cuối cùng đợi mãi thì thuyền cũng đã được khởi hành ra khơi. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine. Sau khi xuống thuyền thì bọn mình đi dạo dọc quanh một chiếc cầu vượt biển. Khung cảnh biển Ancol lúc mà hoàng hôn dần buông xuống và trời dần chuyển sang tối rất là đẹp. Và mình cũng đã tranh thủ sống ảo được một vài bức ảnh thiếu sáng như thế này hay là như thế này.
Nếu mọi người có nhiều thời gian hơn và có mang đồ bơi thì bãi biển này cũng có riêng một bãi tắm để cho mọi người có thể tắm biển. Còn hôm nay thì bọn mình cũng không mang đồ và đến cũng khá là muộn, nên là cũng chỉ dạo quanh và chuẩn bị tìm nơi ăn tối thôi. Tối nay bọn mình ăn tối tại Solaria, một nhà hàng bán đồ ăn Indo và hải sản nằm ngay sát bên bãi biển. Mình gọi nasi goreng seafood là cơm chiên hải sản. Một phần ở đây thì giá cũng không quá cao nhưng mà khá là đầy đặn, cả cơm lẫn hải sản. Các bạn đi cùng mình thì gọi cơm gà, nasi ayam goreng, mì xào hải sản, mì goreng seafood. Cảm nhận chung của mình và mọi người thì thấy đồ ăn ở đây khá là ngon và hợp khẩu vị, nên mọi người có ghé biển ăn Côn thì có thể tham khảo thử nhà hàng này nhé. Sau khi đi ăn xong thì bọn mình lên đường về nhà. Thật sự là cả ngày hôm nay cũng là một chuyến đi khá là dài rồi, nhưng mà chỗ này thì cách khá là xa nơi ở của bọn mình, nên là để đi về thì bọn mình cũng phải đổi đến 2-3 lần xe buýt. Và ngày mai thì cũng là thứ hai và bọn mình cũng phải đi làm. Hy vọng là sau khi ngủ một đêm thì bọn mình sẽ có sức để bắt đầu một tuần mới. Video của mình thì đến đây cũng khá là dài rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi mình đến tận lúc này. Và mọi người hãy ủng hộ bằng việc like, share video của mình và subscribe cho kênh YouTube Direct On The Way của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người. See ya!